các bạn, mình tên là Phương Vi đây. Đây là video đầu tiên của mình up lên kênh Facebook. Và rất mong các bạn sẽ ủng hộ cho kênh mình nhé. Và kênh mình chỉ là làm slime thôi nha. Và kênh mình là một cái shop làm slime tên là Phương Vi Slime. Rất mong các bạn ủng hộ cho mình. Và kênh của mình rất là ồn ào, các bạn gõ cho mình nhé. Vậy mình sẽ chỉ các bạn làm slime với cái túi nha. Nguyên liệu chúng ta cần là đồ khuấy đầu đựng keo sữa và thứ nước. Còn quan trọng nhất trong đây chính là cuối cùng đó là tuyết nha. Đây là tuyết của mình đây. Giờ mình sẽ pha tuyết trước nhé. Mình sẽ pha tuyết nhé. Trước tiên mình sẽ mở cục tuyết ra. Lấy một ly tuyết thôi. Giờ mình sẽ để nước và rất lâu, rất là nhiều luôn nha. Đó, bạn cũng thấy là nước mình để đi. Như vậy cũng chưa đủ nha. Để thêm một viên nước nữa. Để cho nó trong suốt luôn. Nước trong thì là được rồi nha các bạn, nó ướt nhẹ luôn nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ để nó xong thôi. Bây giờ mình sẽ để keo sữa vào nha. Mình sẽ để 2 muỗng keo sữa vào. Các bạn để bao nhiêu tùy thích nha. Để thêm vào bỏ nước vào, nước ít thôi. Tại vì trong tuyết đã có nước rồi nhé. Mình để hơi bị nhiều rồi. Vậy lắm nào. Tôi quậy cho slime hòa cho keo sữa hòa lẫn với nước nhé. Ok rồi các bạn ơi, bây giờ mình sẽ để cho tiếp vào. Mình sẽ cho 1, 2 muỗng. Mình sẽ để 2,5 muỗng vào khuấy đều nha. Mình nước rồi. Lỏng một xíu. Chết rồi. Như phán chung tế luôn. Đó là mình sẽ vào có bắt buộc nhé. Rồi đó thôi. Cái slime này thì mình không biết là có thành công hay không nhé. Chắc cái bề một hồi đó đã tan đều trùng lẫn này các bạn nhé. Để sẽ để brush vào đây, brush của mình nhé. Chưa ít thôi rồi mới sẽ quậy đều. Đây nhé, đây từ lớp cục này các bạn. Quậy hoài nhé. Sau khi vậy một hồi, slime của mình đã thành công rồi này các bạn. Đó, các bạn có thấy không? Rất là thon và dẻo luôn. Đó, các bạn có thấy nó có dẻo không nè? Cái này cũng nghe tiếng của clip của nó rồi được không? Slime của mình đã thành công rồi. Và các bạn nếu có muốn thêm cớm hoặc là kim tuyến để trang trí nó thì các bạn hãy làm nhé. Còn bây giờ thì video làm slime tuyết ẩm của mình đã hết rồi. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh của mình nhé. Và các bạn ơi, hãy đăng ký kênh của mình đi. Rồi mình sẽ có rất là nhiều đụng mini game sẽ mở ra. Và Facebook của mình tên là Xuân Lê nhé. Bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Thank you, bye bye.